Đoạn phố nối giữa phố Hàng Mành và phố Đường Thành, đối diện chợ Hàng Gia, có tên gọi phố Yên Thái. Con phố chỉ như một con ngõ. Bởi thế nếu không quan sát kỹ, nhiều người dễ nhầm tưởng Yên Thái là một ngõ của phố Đường Thành. Con phố dài khoảng 140 m là một trong số ít những con phố của Hà Nội không có vỉa hè. Sự thay đổi của hình thái phố, đường của Hà Nội là điều tất yếu của một đô thị cũ khi số lượng cư dân ngày một tăng lên. Hiện tại mỗi ngày, phố đều tấp nập người bán, người mua, người qua lại. Người ta sinh sống và kinh doanh trên phố không có vỉa hè. Khách du lịch, người sống trên phố hay những người kinh doanh trên phố, họ đều không để ý tới điều này. Dù là ngõ hay là phố, thì dường như với những người bán hàng hay sinh sống ở đây, mọi thứ chẳng có gì thay đổi. Họ không bận tâm tới vỉa hè. Hàng ngày thì 6:30 cho đến 7 giờ là phải sang đây mở cửa thắp đèn thắp hương. Ngày nào cũng như ngày nào. Sang đây sau đó thì tiếp khách, khách du lịch đến, hoặc là ngày rằm mùng 1 thì là khách thập phương đến lễ bái. Tuổi già thì làm để sang đèn nhang cho nó vui, cho nó có sức khỏe. Tôi thì sống ở đường phố này là trên 70 năm rồi. Là sau khi mà đi hồi cư chiến tranh chống Pháp thì về ở phố này, thì bây giờ nói chung 70 năm qua cái đường phố này nó khác xa ngày xưa. Ngày xưa là chỉ có 2-3 cái nhà là có 2 tầng nữa. Còn toàn lợp ngói, lợp tôn, mái tôn. Thế đường phố thì đường đá, nước thì chảy ở trên mặt phố, đường nó không được vệ sinh. Bây giờ nói chung là đường phố là phát triển, khách sạn rồi nhà hàng, rồi đường phố trông như là phố cổ, trông rất là đẹp, khang trang. Mọi người đi đến đây rất là thấy sạch sẽ. Mỗi người trên phố đều có nhịp sống riêng. Mỗi buổi sáng, ai cũng có việc của mình. Căn nhà của ông Hồi ở trên gác 2 của phố Yên Thái. Ở tuổi 80, mỗi ngày với ông đều trôi qua trong yên bình như thế này. Sinh ra và lớn lên ở đây, có thể nói gia đình ông nằm trong số không nhiều người cũ gắn bó với phố Yên Thái hàng trăm năm. Đối với chúng tôi bây giờ đặt là tên phố, nhưng ngày xưa thì đều gọi là ngõ Yên Thái. Và xa xưa nữa, đây là nằm trên đất của làng An Thái. Đấy. Thì cái phố như gọi là phố Yên Thái này thì là đầu phố là phố Hàng Mành, và cuối phố là một bên tay phải là Hàng Điếu, bên tay trái là Đường Thành, trước mặt là chợ Hàng Gia. Thì cái tên phố này nhưng mà những người dân quen thì cũng vẫn gọi là ngõ Yên Thái. Mà hiện nay thì tôi vẫn tham gia đoàn luật sư Hà Nội và tham gia hội luật gia quận Hoàn Kiếm, nên chủ yếu là đi làm từ thiện, làm tư vấn miễn phí về pháp luật cho mọi người. Như cái máy mà để một chỗ thì nó sẽ hoen gì, nên luôn luôn vận động làm được những cái việc gì cho ích cho gia đình, cho con cái hoặc cho xã hội thì tôi vẫn làm. Tầng 2 nhà ông Hồi yên tĩnh, khác hẳn với sự ồn ào của phố chợ bên dưới. Dù không có vỉa hè, những người bán hàng cũng tìm cách thu xếp để hàng hóa của mình không quá lộn xộn. Một vài con ngõ nhỏ xen giữa các ngôi nhà trên phố.
Đấy, ở lưng cô không đường này, ông có đường không? Không đi ra đường. Đường nhiều người già không tốt. Người già nước ngô này là thích rồi. Ông lại có đạp xe không? Vẫn đạp đều. Dạ. 6:30-7 giờ ta đã về rồi. Vâng vâng. Kết thúc rồi. Không sức khỏe quên hết. Con nó phải cố dậy. Đau cơ kéo. Đầu gối Tí. Nên phải tập. Em mới bán hàng nhưng mà em thấy phố ở đây vui và nói chung là coi như vậy nhộn nhịp ấy. Đoàn Tây đến đây tham quan nhiều ấy, bởi vì là người ta thấy hay là bởi vì ở đây kiểu như là chợ dân sinh ấy chị, là có chợ và kiểu cuộc sống nó khác với những người nên là mọi người hay đến đây kiểu tham quan ấy. Có một cái hay tức là người ta đi thấy rất lạ. Nếu như anh mà mở tất cả các cái bán đồ du lịch ấy, người ta lại không thích bằng cái người ta đi qua để thấy bán hoa quả có, rau tươi sống, các thứ tươi sống, cái sinh hoạt hàng ngày người ta lại rất là hay đến, người ta quay phim chụp ảnh ở các cái nhà hàng. Đấy, nó cũng có một cái đặc điểm riêng ở nó như thế. Đấy, vào chợ người ta lại không thấy hay bằng ở đường phố này. Mỗi người trên phố đều tìm thấy niềm vui của mình, không phân biệt tuổi tác, địa vị. Cứ sống trên phố, gắn bó với con phố này thì họ đều có cho mình những cảm xúc tích cực. Đình Tú Thị là một điểm nhấn văn hóa của người dân Yên Thái nói riêng, của du khách nói chung. Đây là nơi thờ tổ nghề thêu. Những người cao tuổi như ông Hồi, ông Tính thường dành cho nhau những cuộc trò chuyện vui vẻ mỗi khi gặp nhau. Các cụ dạy rót trà phải rót vơi, rót rượu là rót đầy. Để mời ông. Vâng, xin anh. Vâng. Rồi. Hôm nay tạnh mưa mới ra ngồi được thế này. Vâng, hôm nay khô ráo này mới hưởng nắng này mới ra ngồi này, chứ không này, mưa thì mọi hôm ngày nó không ngồi được. Nửa tháng thôm sầm tháng Giêng. Vâng. Thế em phải mua cái máy hút ẩm là thế đấy bác ạ. Vâng, cái không khí nó thoáng, vâng, nó sáng sủa. Ẩm nó khó chịu. Như anh công nhận ông giày nồm ẩm may được cái đường như thế này. Từ năm ngoái như giờ ngày xưa thì chết nhỉ. bụi và lại bẩn lầy lội. Đá cống lộ thiên. Bây giờ so giờ ngày xưa cách đây 70 mấy năm thì nó một trời một vực rồi. Nó ơn Đảng, ơn Chính phủ. Đấy, mang lại cái cuộc sống cho nhân dân hay là càng ngày càng phát triển, càng ngày càng tốt đẹp. Đấy. Nào uống nước đi. Mời anh. Đây là một cái đường người ta gần như là giao lưu giữa phố cổ trung tâm ở Hồ Hoàn Kiếm và ra đến chợ Hàng Gia, ra đến đường tàu Cửa Đông. Là đây cái con đường này đi lại khách quốc tế đi rất đông. 9-10 giờ đêm họ còn đi lại rất là đông. Tôi không hề biết đến con phố này trước đó. Chỉ là sự tình cờ khi tôi cùng vợ đi dạo qua đây và thấy cuộc sống sinh hoạt của người dân, khu chợ nhỏ và ngôi đình này. Chúng tôi đã rất ấn tượng với khung cảnh hôm nay. Chúng tôi đến đây vào cuối tuần, có rất nhiều người, chợ thì đông. Chính vì thế, chúng tôi đã được chứng kiến cuộc sống diễn ra xung quanh. Đó là một điều tuyệt vời. Is it delicious? Delicious? It's delicious. Một người là thủ nhang của Đình Tú Thị, một người nghỉ hưu ngồi bên chén trà trò chuyện, lại trở thành một hình ảnh đẹp trong mắt của du khách. Và thỉnh thoảng, con phố lại đón chào những điều mới lạ đến từ chính các du khách. Tôi thích cuộc sống ở đây. Mọi người đi chợ, các quầy hàng đa dạng, mọi người dường như rất vui vẻ. Đây là khoảng thời gian để tôi xác định được nơi mà tôi muốn sống. Aubergine, broccoli, stringy beans, mange to parsnip, mushy peas, celery, chicory, and I like it. Tôi sinh ra là để ca hát. Tôi đã đi nhiều nơi và ca hát không vì mục tiêu kiếm tiền, bởi vì tôi rất thích cuộc sống thường ngày ở Hà Nội. Mọi người mua sắm quanh các con phố và trông ai cũng có vẻ rất hạnh phúc. Và nơi đó chỉ cách chỗ tôi đặt chân xuống lúc 3 giờ sáng. Ngày đầu tiên tôi tới không bao xa.
Tôi đã du lịch thế giới với tư cách là một nghệ sĩ đường phố. Hồi đấy tôi thường chơi đàn ở Ireland và gần đây nhất tôi có đến Philippines. Ngoài ra, tôi đã được chơi đàn khi du lịch đến Pháp, Mỹ, Ý và Ba Lan. Lúc nào tôi cũng có cây guitar bên cạnh. Tôi không kiếm tiền từ việc chơi đàn ở đường phố như thế này, nhưng nó cũng hỗ trợ tôi khi đi du lịch. Nhưng với cách du lịch như thế này, tôi đã được gặp những con người rất thân thiện và còn được làm quen với nhiều người bạn mới. Even got me eating asparagus. What a fine discovery I got there. Ngoài phố vẫn tấp nập. Trong này, khu chợ đã dần thưa thớt. Khách du lịch vẫn chọn Yên Thái là một điểm ghé qua trong hành trình đi bộ qua phố của họ. Tại một góc nhỏ, Sinonio vẫn say sưa với cây đàn trên tay, mặc cho con phố dần vắng người. Parsnip, mushy peas, celeriac, chicory, such a fuss. Don't get the point of asparagus. Eat your greens. Tôi rất tự hào chứ. Vâng, rất tự hào nơi mình đã sinh ra và lớn lên và được trưởng thành. Bây giờ già đến gần 90 rồi, được sống như thầy rất là mỹ mãn. Không có vỉa hè. Đấy cũng là một cái đặc biệt của những phố ngõ nhỏ trong Hà Nội. Chúng tôi chỉ sống ở đây đã lâu rồi mà nó cũng quen cái này, cũng cảm thấy đấy là một cái điều khác lạ so với các cái phố khác trong Hà Nội.